Tiết nối tập trước, vì mẹ đã hạ lệnh không cho phép vào núi. Hai chị em chỉ có thể dắt theo đại hoàng, đi lang thang khắp trong làng. Chị ơi, cứu mạng với. Con ngỗng trắng lớn này hung dữ quá. Chạy mau, con ngỗng này thù dai lắm đấy. Chắc chắn nó vẫn còn nhớ vụ chúng ta lấy trứng lần trước. Giang Mệnh Nha, em đừng có chạy về phía bản uông này chứ. Em dẫn nó qua đây làm cái gì vậy? Mông của bản uông không có miếng thịt nào đâu. Hai chị em cùng đại hoàng bị truy đuổi dòng dã suốt nửa con phố. Khi đó con ngỗng trắng lớn mới chịu bỏ qua. Nó nghênh ngang đi bộ quay về. Mệnh Nha, em xem cái điệu bộ hống hách của nó kìa. Sớm muộn gì chị cũng hầm nó cho xem. Hai chị em thần y chúng ta sao có thể chịu cục tức này chứ? Đúng, hầm nó đi. Cho thật nhiều ớt vào. Hầm nó hả, Giang Thiết Trụ? Ngoài khoác lác ra thì cậu còn biết làm gì nữa? Vừa nãy là ai chạy còn nhanh hơn cả bản uông này vậy? Cách hầm của cậu không xong đâu. Chúng ta phải dùng cách khác. Còn nhớ thang thuốc đại lịch mà chúng ta giấu không? Mẹ không cho chúng ta vào núi tìm thuốc. Thứ trong tay chúng ta chính là bảo bối từ huyện lỵ đấy. Chúng ta cho nó uống, để nó uống xong chạy khắp làng. Cho nó mệt chết đi, còn chúng ta cứ ngồi ở nhà xem thôi. Nếu chúng ta nhóm lửa sắc thắng thuốc đại lịch, khói còn chưa kịp bốc lên thì cái chổi của mẹ đã giáng xuống trước rồi. Không sắc thuốc nữa, chúng ta nghiền nát nó ra, trộn vào lá rau rồi cho nó ăn. Được đấy, phải chú ý kỹ vào. Muốn giã nó thành bột mịn, chắc chắn nó sẽ không nhận ra đâu. Nói là làm. Hai chị em lén lút lẻn về nhà, nấp trong góc sân rồi lấy ra một cái bát nhỏ. Đang vểnh cái mông nhỏ lên, cố sức ra mấy hạt đậu cứng ngắc đó. Hai đứa đang loay hoay cái gì ở đó thế? Chỉ thấy mẹ họ Giang đang xách một túi tỏi, bước đi thoăn thoắt tiến lại gần. Để cảm ơn mọi người trong làng đã lặn lội trong đêm tìm Mệnh Nha vào tối qua. Mẹ họ Giang định bụng hôm nay sẽ mời mọi người ăn một bữa cơm. Mặc dù phần lớn mọi người đều cảm thông cho nhà họ Giang không mấy dư giả nên đều đã từ chối, nhưng vẫn có mấy người chú bác thân thiết. Buổi trưa định đến nhà uống vài chén với bố họ Giang để tám chuyện chút, đừng có ở đó mà nghịch đất nữa. Nhanh lên cái chân cái tay, giã hết chỗ tỏi đãi khách này thành nhuyễn cho mẹ. Thiết Trụ nhìn vào trong bát, thấy một nửa là hạt đậu to nên không dám động đậy. Cứ lê mề cái gì thế? Có phải cái mông lại không biết đau rồi không? Nghe vậy, Thiết Trụ lập tức vờ lấy tép tỏi. Mẹ, con đâu có nghịch đất đâu. Chẳng phải tụi con đang chuẩn bị giã tỏi đây sao? Mẹ cứ yên tâm, chỗ tỏi này con nhất định sẽ giã thật nhuyễn cho mà xem. Mệnh Nha ở bên cạnh trợn tròn mắt, nhìn những tép tỏi trắng phau đang che đi mấy hạt đậu đen thui, nhỏ giọng lầm bầm, chị ơi, đống đậu đó vẫn còn ở bên trong kìa. Em, cái này mà để mấy chú mấy bác ăn phải. Xịt, mẹ đang nhìn kìa. Lát nữa tụi mình tìm cách đổi sau. Giờ mà không làm, ánh mắt của mẹ như muốn ăn tươi nuốt sống tụi mình vậy. Mẹ họ Giang thấy Thiết Trụ lần này làm việc hăng hái thế, liền an lòng lau mồ hôi trên trán. Cuối cùng cũng biết điều một chút rồi. Thiết Trụ, giã cho kỹ vào nhé. Mẹ vào trong nấu cơm đây. Thấy mẹ vừa đi khỏi, Mệnh Nha cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Ba cái xác đậu nát bét ở hết trong này rồi. Cái này mà để ông Vương và mọi người ăn phải thì bụng dạ chẳng loạn hết lên sao? Nhân lúc mẹ vào bếp, tụi mình mau đổ đi thôi. Chị cũng muốn đổ lắm chứ, nhưng nãy giờ mẹ cứ nhìn chằm chằm ấy. Giờ mà đổ là bị phát hiện ngay. Tụi mình giã nhanh thêm chút, giã nát đống đậu này thành bột luôn, để không nhận ra được nữa rồi tụi mình mau đi đổi bát tỏi khác. Hai đứa đang nói chuyện thì có một bàn tay lớn đưa tới. Được rồi, hai tướng quân nhỏ của bố nghỉ tay đi. Nhìn mồ hôi nhễ nhại thế kia, làm việc thật là hăng hái quá đi. Hai chị em sợ tới mức tay run lên, suýt chút nữa là ngã ngồi xuống đất. Bố, con không mệt đâu, con muốn giã cho nó nhuyễn thêm chút nữa. Phải giã nát ra thì mới ngấm vị được. Chỗ này nữa. Bố ơi, tỏi này vẫn chưa giã xong đâu, vẫn còn mấy cục to này. Để con giã thêm lúc nữa.
Ấy, bố họ Giang lại xua tay một cách sảng khoái, rồi giật phát cái bát đi luôn. Ây da, thế này là được rồi. Không cần dã nhuyễn quá đâu. Mấy chú mấy bác này uống rượu, quan trọng nhất là phải thấy đã. Tỏi miếng to một chút nhai mới sướng. Bố họ Giang chẳng thèm cho hai chị em cơ hội giải thích. Bưng cái bát tỏi giã đó, thong dong đi về phía cái bàn vuông giữa sân. Tiết tập trước, bố họ Giang bưng bát tỏi giã, có lẫn mấy hạt đậu xanh lớn lên bàn. Ông Giang à, món tỏi nhà ông đúng là tuyệt chiêu. Cây nồng thấu tận tâm can, nhai vào còn thấy giòn rôm rốp nữa. Tỏi này giã rất đúng tầm. Họng tôi muốn bốc khói luôn rồi này. Đã thật, Thiết Trụ và Mạnh Nha trốn sau cánh cửa, nhìn mọi người ăn một cách vui vẻ, trong lòng nơm nớp lo sợ. Cứ ăn đi, cứ ăn cho đẩy vào. Mấy con đậu xanh lớn này mà đi với rượu mạnh thì chẳng khác nào châm ngòi pháo trong thùng thuốc súng. Ngay lúc này, mẹ họ Giang đi tới. Hai đứa làm cái gì đấy? Mau vào nhà ăn cơm đi. Đó là bàn của mấy ông đàn ông. Tụi con cũng muốn ra đó ngồi à? Hai chị em lắc đầu nguầy nguậy từ chối. Nhìn lên bàn, Thiết Trụ và Mạnh Nha nhìn nhau một cái, cảm thấy đây có lẽ là bữa cơm cuối cùng rồi. Tụi mình trốn thôi, lát nữa bố và mọi người chắc chắn sẽ nổ tung cho xem. Mẹ mà biết chắc cũng tức đến phát điên mất thôi. Nói đoạn, Mạnh Nha không cầm được nước mắt mà khóc nấc lên. Con bé này khóc cái gì vậy? Có phải trong người không khỏe không? Mẹ ơi không sao đâu, Mạnh Nha chỉ là cảm thấy cơm nhà mình hôm nay ngon quá thôi. Em ấy rơi nước mắt vì cảm động đấy. Nhanh lên Mạnh Nha, mau ăn cơm đi, đừng để phụ công tay nghề của mẹ. Ngon thật đấy, ăn xong bữa này sợ là chẳng còn mạng mà ăn bữa sau đâu. Giang Mạnh Nha, mỗi một miếng khoai lang em ăn bây giờ đều là lớp đệm giảm sóc cho trận đón lát nữa thôi. Cố mà nhét cho đầy đi. Thiết Trụ, cậu cũng đừng cười nữa. Cái điệu cười đó của cậu còn khó coi hơn cả khóc đấy. Bà Nuông cũng thấy ái ngại thay cho cậu luôn. Ăn cơm xong hai chị em như biến thành người khác, lao ra khỏi nhà bắt đầu thể hiện điên cuồng. Đội trưởng Trình, bác Lý, mọi người cứ uống đi ạ. Để cháu quét tước cái sân này cho. Đừng để bụi bay vào bát rượu. Cái này, thôi thì nỗ lực thêm chút cũng được. Uống nhiều nước cho mát người. Ông Giang à, hai đứa con gái nhà ông đúng là lớn thật rồi. Hiểu chuyện đến mức khiến người ta thấy thương quá. Đúng vậy, vừa siêng năng vừa thúy mị. Sau này chắc chắn sẽ gả vào nhà tử tế. Bố họ Giang, lúc này lòng hư vinh đã được thỏa mãn tột độ. Ha ha, bọn trẻ con ấy mà. Cần dạy dỗ thì vẫn phải dạy dỗ. Dạy dỗ xong là nghe lời ngay thôi. Đại Hoàng ngồi một bên lạnh lùng quan sát tất cả. Cứ khen đi, bây giờ khen nức nở bao nhiêu thì tí nữa sẽ chửi thê thảm bấy nhiêu. Mẹ họ Giang thấy mọi người đang uống hăng say, lại bưng mấy đĩa thức ăn đã nguội trên bàn vào bếp, hâm nóng lại rồi bưng ra bàn. Mọi người ăn thêm chút đi, món này nóng hổi ăn mới đậm đà. Lời còn chưa dứt, đã thấy mặt bố họ Giang đột nhiên biến sắc. Một tay ông ấy bám chặt lấy cạnh ghế, mông hơi nhổm lên, toàn thân run rẩy dữ dội. Một tiếng động cực kỳ trầm đục, nặng nề và mang theo âm thanh ma sát của chất lỏng rõ rệt đột nhiên vang lên. May mà mọi người đều đã uống hơi say, cũng không quá chú ý đến chúng tôi. Mẹ họ Giang bưng đĩa đứng đờ người tại chỗ. Bà nhìn thấy rõ mồn một chiếc quần của bố họ Giang đang thấm ra một vũng chất lỏng đã quánh màu vàng khè. Bà nói đừng lên tiếng, đừng nói gì cả, cứ coi như không có chuyện gì xảy ra. Trong góc, Đại Hoàng với chiếc mũi thính nhất đột nhiên ngồi dậy. Thiết Trụ, Mạnh Nha, rút lui, mau rút lui. Đây không phải là diễn tập. Nhắc lại một lần nữa, đây không phải là diễn tập. Thiết Trụ phản ứng cực kỳ nhanh nhạy, lôi theo Mạnh Nha đang ngơ ngác quay đầu bỏ chạy. Còn lúc này, trong sân nhà, ôi da, cái bụng của tôi. Lão Trình, ông đừng có chen tôi. Bụng tôi cũng sắp nổ tung rồi đây. Ngay tức khắc, xung quanh chiếc bàn vuông vang lên những tiếng như pháo nổ liên hoàn.
Tiếng bùm bùm, tiếng oanh oạch, cùng với tiếng bụng kêu ôm ộp như sóng cuộn biển gầm, đan xen vào nhau. Mẹ họ Giang đứng giữa sân, tay vẫn còn bưng đĩa thức ăn nóng hổi, cả người như bị sét đánh ngang tai. Giang Thiết Trụ, Giang Mạnh Nha, hai đứa bay lan về đây cho mẹ. Lúc này Thiết Trụ và Mạnh Nha đã trốn dưới gốc cây hòe già sau làng. Chị ơi, cái màu lúc nãy đó giống hệt đống bùn loãng mà chị em mình thấy ở chỗ đội sản xuất ấy. Đừng có nói nhảm nữa. Tối nay chị em mình sang nhà bà cố ngủ thôi. Nhìn cái đà này, không biết ngày mai bố có lết đi nội không nữa kìa. Tiết tập trước, nhóm của bố họ Giang sau khi ăn món tỏi băm trộn đậu xanh lớn đang loạn cào cào trong sân. Hai chị em chột dạ đi về phía nhà bà cố. Chị ơi, nãy em thấy ông Lý chạy mà. Vâng, cả giày luôn kìa. Không sao, mình cứ sang nhà bà cố ngủ. Bà cố thương mẹ mình nhất. Bình thường mẹ cũng nghe lời bà cố nhất. Chỉ cần bước được vào cửa nhà bà cố, coi như cái mông của chị em mình được bảo toàn một nửa rồi. Đi mau thôi, lòng bản Uông cũng đang đánh lô tô đây này. Giang Thiết Trụ, cậu đúng là nhân tài đấy. Nếu bà cố có hỏi sao lại qua muộn thế này, thì cứ bảo là chị em mình nhớ bà. Nhớ đấy, phải khóc cho thật to vào. Bình thường em giỏi nhất chiêu này mà. Hiểu chưa? Thế rồi ba đứa ba chân bốn cẳng chạy tọt vào cái sân nhỏ nhà bà cố. Bà cố bị phen hú vía bởi cái cảnh tượng này. Bà cố ơi, Mạnh Nha, nhớ bà quá. Cháu nhớ bà đến mức không ngủ được luôn. Đến cơm cũng chẳng ăn nổi nữa. Ôi trời ơi, cục cưng bé bỏng của bà. Có chuyện gì thế này? Có phải mẹ cháu lại ăn hiếp Mạnh Nha nhà ta không? Bà ơi, làm gì có chuyện đó ạ? Chỉ là hai đứa cháu nhớ bà thôi mà. Tối nay mẹ cháu mời các bậc cha chú ăn cơm. Trong sân cứ ồn ào hỗn loạn hết cả lên, nên cháu với Mạnh Nha muốn sang đây bầu bạn với bà. Ngay lúc bà đang lấy khoai lang khô cho hai đứa nhỏ, thì từ phía nhà họ Giang ở đầu phía tây làng thấp thoáng vang lên tiếng gầm thét giận dữ của mẹ Giang. Giang Thiết Trụ, Giang Mạnh Nha, hai đứa cứ đợi đó cho mẹ. Đó chẳng phải tiếng của mẹ cháu sao? Sao nghe tiếng kêu rùng mình thế nhỉ? Đó là mẹ cháu đang hát đấy ạ. Hôm nay mẹ vui quá, nên có uống thêm vài ngụm. Bà ơi, mình vào nhà thôi. Trong nhà ấm áp hơn ạ. Đúng, mẹ cháu đang hát kịch đó. Chúng ta mau vào nhà đi. Bà ơi, bà kể chuyện cho chúng cháu nghe đi. Đêm hôm đó, hai nhóc tì ngồi sát bên nhau, tai giọng lên nghe ngóng động tĩnh bên ngoài. Sao hôm nay hai đứa nhỏ này lại ngoan thế nhỉ? Chẳng quậy phá gì cả. Đến cả đại hoàng cũng không sủa nữa. Quậy phá á? Ai mà dám quậy chứ? Giờ chỉ cần mẹ Giang đạp cửa xông vào là hai vị thần y này sẽ lăn đùng giá ngất xỉu ngay tại chỗ. Sáng hôm sau, Thiết Trụ đã bỏ dậy từ rất sớm, cầm chổi bắt đầu công cuộc thể hiện bản thân. Mạnh Nha, mau bưng nước rửa mặt cho bà đi. Chúng ta phải tỏ ra thật siêng năng vào, nếu không lát nữa mẹ mà sang, chúng ta chẳng có ai nói giúp cho đâu. Hi hi, đến đây ạ. Ba ơi, rửa mặt thôi. Cháu đun nước nóng hổi cho bà đây. Còn cho thêm một thìa kem tuyết nữa, thấm phức luôn. Ôi, hai đứa cháu gái ngoan của bà. Hôm nay mặt trời mọc đằng Tây rồi hay sao? Bình thường thấy cái chổi là trốn biệt tăm, hôm nay lại tranh nhau làm việc. Càng lúc càng hiểu chuyện rồi đấy. Ngay lúc này, cánh cổng nhà bà dì bị Tông Mạnh mở toang ra. Giang Thiết Trụ, Giang Mạnh Nha, hai đứa bay ra đây cho mẹ. Còn cả đại hoàng nữa. Sao lại có cả chuyện của bà Uông nữa chứ? Thiết Trụ và Mạnh Nha bị dọa cho chui tọt ra sau lưng bà dì, chỉ để lộ ra hai cặp mắt to tròn đầy kinh hãi. Bà dì tuy bình thường hiền từ, nhưng lại cưng chiều Mạnh Nha nhất. Cô bé nhỏ này lập tức che chắn kỹ càng cho hai đứa cháu gái. Mẹ Thiết Trụ, sáng sớm ngày ra định phá nhà à?
cầm cái gậy chạy đến đây múa may thị uy với ai thế? Bọn trẻ nhớ tôi nên qua đây ở một đêm. Sao? Chị còn nổi cáu với chúng nó à? Dì ơi, dì đừng có bảo vệ chúng nó. Dì tự hỏi xem chúng nó đã làm cái gì đi. Dì không biết tình hình đâu. Từ trưa hôm qua, cái nhà vệ sinh trong nhà chưa bao giờ trống chỗ. Lão Vương, Lão Trình, còn cả Lão Lý nữa. Ai nấy đều ôm mông nhảy dựng lên trong sân. Dì biết chân cẳng Lão Lý không tốt mà. Thế mà chạy cứ gọi là nhanh thoăn thoắt. Hai chân cuồng đi như thể đang thi chạy 100 mét vậy. Chẳng phải chỉ là bị Tào Tháo đuổi thôi sao? Chắc là do trời nóng. Đồ ăn bị thiêu rồi. Làm gì mà cứ cuống quýt hết cả lên. Thiêu mà có thể đi ngoài đến mức đó à? Lão Giang tới giờ vẫn đang bám tường không ra khỏi cửa được đây. Cứ hễ buông tay ra là bắt chân lại có rút ngay. Còn chẳng còn cái nào để thay nữa. Giờ đang phải ở chuồng trong nhà đấy. Mạnh Nha đứng sau lưng bà dì. Lý Nhí lẩm bẩm một câu. Đó là đậu xanh lớn chuẩn bị cho con ngỗng trắng lớn mà. Ai bảo bố cứ tranh bưng đi chứ. Tiếp nối tập trước, nghe về thảm cảnh của gia đình họ Giang. Bà dì cũng giờ khóc giờ cười. Thôi được rồi. Chuyện này tuy có hơi quá, nhưng bọn trẻ cũng là có ý tốt mà làm hỏng việc thôi. Dì à, con nể mặt gì đấy? Con sẽ không vụt chúng nó. Nhưng hai đứa bay, định ở lì tại chỗ bà dì đến bao giờ hả? Mau theo mẹ về nhà ngay. Mạnh Nha khóc sướt mướt, nước mắt nước mũi tèm lem. Con không về đâu. Lúc này mà con về, mong con chắc chắn sẽ bị mẹ đánh cho nở hoa mất. Con cứ ở chỗ bà thôi. Mẹ à, bọn con làm vậy là để báo hiểu đó. Bà đã lớn tuổi rồi. Bên cạnh không có ai bưng trà rót nước sao mà được. Con với Mạnh Nha bàn bạc kỹ rồi. Mấy ngày tới bọn con sẽ ở lại đây. Không đi đâu hết để còn báo hiếu. Bố các con giờ đang nằm bẹp trên giường. Đến cái giám cũng chẳng dám thả. Ba tuổi cao sức yếu rồi. Không chịu nổi sự quậy phá của hai đứa đâu. Mau theo mẹ về nhà nhanh. Mẹ về nói với bố giúp con. Bảo bố cứ yên tâm tĩnh dưỡng. Con và chị ở đây cầu phúc cho bố. Đợi vài ngày nữa khi bố đi lại được thì bọn con mới về. Cầu phúc, mẹ thấy con đang cầu khẩn cho mẹ không bắt được các con thì có. Dì à, dì xem, hai cái đứa danh con này đều bị dì nuông chiều hư rồi. Mẹ thiết trụ à, thôi được rồi. Mấy đứa nhỏ đều nói là nhớ tôi. Thì cô cứ để hai đứa ở lại đây thêm vài ngày đi. Lão Giang nhà cô có cô chăm sóc là được rồi. Lũ trẻ về nhà thì ngoài gây rắc rối ra còn làm được gì nữa đâu. Vừa hay 2 ngày nay chân tay tôi cũng nặng nề. Có hai đứa ở bên cạnh giải khuây cũng tốt. Dì ơi, nếu hai đứa nó quậy phá khiến dì có mệnh hệ gì thì con biết ăn nói sao với tổ tiên nhà họ Giang đây. Mẹ, con thề đấy. Ở chỗ bà, ngay cả cửa bếp con cũng không bước vào. Con sẽ phụ trách quét sân, nhổ cỏ và trò chuyện với bà. Nếu con dám động vào một hạt đậu thôi thì mẹ cứ để đại hoàng ăn sạch phần cơm tối của con luôn đi. Ý kiến này hay đây. Giang thiết trụ, cuối cùng cậu cũng nói được một câu ra hồn rồi đấy. Nhưng bổ luôn khuyên cậu nên ở lại đây đến tận Tết luôn đi. Như vậy bổ luôn có thể ăn cả 5 phần cơm tối rồi. Mẹ họ Giang nhìn thấy có tấm khiên bảo vệ là bà ở đây chắn cho. Biết là hôm nay không thể đưa người đi được, đành thôi. Ở chỗ gì, hai đứa phải biết điều một chút cho mẹ. Nếu dám bỏ đồ bậy bạ vào bát của bác thì xem tôi có lột da các chị không. Đợi 2 ngày nữa khi lão Giang có thể xuống giường sưởi, xem ông ấy xử lý các chị thế nào. Sau đó mẹ họ Giang vừa mắng nhiếc vừa đi xa dần. Nhìn thấy mẹ đã hoàn toàn biến mất sau cánh cửa, hai chị em đồng loạt thở phào nhẹ nhõm. Mẹ ơi, ánh mắt lúc nãy của mẹ làm con sợ chết khiếp. Nếu mà phải theo mẹ về nhà thì cái mông nhỏ của con chắc chắn sẽ nở hoa mất thôi. Hai con bé này, có bà nội ở đây rồi. Trời không sập xuống được đâu.
2 ngày tới cứ ở lại chỗ bà, giúp bà bóc lạc, quét dọn sân vườn. Chờ vài ngày nữa cái bụng của bố các cháu ổn định lại, thì cơn giận của mẹ các cháu cũng nguôi ngoai thôi. Bà nội là tốt nhất, tốt hơn mẹ gấp vạn lần. Nhưng bà nội ơi, mấy con gà nhà bà cứ kêu cục tác suốt. Không chịu đẻ trứng ở đây à? Hay là tụi nó cũng bị bệnh rồi? Hay là cháu lại mượn cho nó? Dừng. Mạnh Nha, em vẫn còn thấy mông tụi mình chưa đủ đau à? Mấy con gà này mà để chúng ta xem xét có mệnh hệ gì, thì dù bà nội có hiền lành đến mấy, mẹ cũng sẽ tống khứ hai đứa mình trở lại cái rừng sâu núi thẳm tối om hôm đó, để tụi mình làm bạn với lũ sói rừng đấy. Nhắc đến rừng sâu núi thẳm, Mạnh Nha rụt cổ lại. Chị không biết đâu. Hôm đó có mình em ở trong núi. Chị làm em sợ muốn chết. Em vừa đi vừa khóc, còn chẳng nhận ra. Giang Mạnh Nha, cậu chẳng thèm nhắc một chữ nào đến chuyện mấy của dại nhỉ? Bà Nương thấy cậu ăn ngon lành lắm mà. Cái đó là mấy của dại trong núi cứ tự chui vào miệng em đấy chứ. Lúc đó em khóc mệt rồi, cổ họng khô như lửa đốt. Mấy của dại đó thấy em đáng thương, vứt một cái là bay tọt vào miệng em luôn. Em không ăn cũng không được. Tụi nó bám người lắm luôn. Thấy ánh mắt của Thiết Trụ ngày càng nghi ngờ, Mạnh Nha biết chiêu của dại thành tinh này, không lừa được ai nữa rồi. Thậm chí em còn bị một củ cà rớt hỏng làm vấp ngã nữa. Làm đầu gối em bị bầm tím hết rồi nè. Núi sau của đội mình lấy đâu ra củ cải chứ? Trong khu rừng già đó ngoài đá ra thì chỉ toàn là... Đợi đã Mạnh Nha, em nói lại lần nữa xem. Củ cải thối gì cơ? Thì là cái thứ trông như một người tí hon khô khốc ấy, toàn thân đầy rễ dài. Càng nói giọng của Mạnh Nha càng nhỏ dần. Lúc đó bị lạc nên trong lòng hoảng sợ, nên em không nghĩ ngợi nhiều, đến lúc này mới phản ứng lại được. Thôi xong rồi chị ơi, đó chẳng phải là nhân sâm mà mẹ hay nói sao? Tiết tập trước, Thiết Trụ biết được từ miệng của Mạnh Nha rằng hôm đó ở trong núi sâu con bé đã gặp được nhân sâm thật. Nhân sâm, em đã vứt bỏ nhân sâm sao? Cái lần vứt đi đó của Giang Mạnh Nha là cả một xe đậy kéo sữa thỏ trắng đấy. Chị ơi, em đâu có biết nó là bảo bối đâu. Em chỉ thấy nó trông xấu xí thôi. Nó còn quấn lấy em nữa. Giờ chúng ta quay lại nhặt có còn kịp không? Em biết em ném nó vào cái hố cỏ lớn kia rồi. Cỏ ở rừng già đó mỗi ngày dài thêm 1 tấc. Tầm này chắc là đã sớm bị thỏ rừng gặm mất hoặc bị lợn rừng ùi đi rồi. Hai chị em nhất thời đều không thể chấp nhận được kết quả này. Cả hai ông đều khóc nức nở. Kẹo sữa thỏ trắng của tôi ơi, toàn bộ đều bị cái tay này của em ném bay đi mất rồi. Thiết Trụ càng nghĩ càng thấy đau lòng, nghiến răng hạ quyết tâm. Không được, không thể cứ thế mà bỏ qua được. Dù cho có bị lợn rừng ùi hay bị thỏ cắn, nhỡ đâu có thể nhặt lại được một ít rễ sâm, thì đó cũng là bảo bối đấy. Mạnh Nha, đừng khóc nữa. Dắt theo Đại Hoàng đi. Chúng ta quay lại núi sâu. Dạ, cho dù chỉ tìm thấy một mẩu rễ, em cũng phải lôi nó về để đổi lấy kẹo ăn. Lại đi nữa hả? Bà Nương này đôi chân già này vẫn chưa được nghỉ ngơi xong mà. Nhưng mà vì xương lớn, bà Nương liều luôn. Mạnh Nha, đi nhẹ chân thôi. Nếu để người khác thấy chúng ta lại chạy vào rừng, mẹ sẽ treo hai đứa mình lên mà đánh cho coi. Trong núi đâu đâu cũng là cỏ dại. Cái chỗ em ném hôm đó, em phải nhớ cho thật kỹ đấy. Chị, em nhớ mà. Ngay bên cạnh bụi táo dại mọc đầy gai đó. Lúc đó tay em ngứa ngáy, vèo một cái là nó bay mất tiêu luôn. Nhìn đám cỏ cao thế kia, lỡ như bị nước lớn cuốn trôi đi thì mới khổ. Cuốn trôi đi thì chắc không đến mức đó đâu.
Mấy ngày nay đâu có mưa lớn. Bản Uông chỉ sợ bị lũ chuột rừng trong núi gặm mất rồi. Chớp mắt một cái, hai chị em đã quay lại khu rừng sâu núi thẳm. Em thấy cái cây cổ vẹo này trông giống hệt như ngày hôm đó luôn. Lúc đó em bị ngã ngay chỗ này. Củ cải đó ở quanh đây nè. Em đang đứng đúng chỗ này luôn. Em ném về phía nào? Bên trái hay bên phải? Hình như là đằng kia của em. Em cũng không nhớ rõ nữa. Lúc đó em mải lo khóc thôi. Ai mà nhìn hướng làm gì chứ? Hai chị em ngồi xổm trong bụi cỏ, chồng mông nhỏ lên bới tìm một hồi. Ái chà, lần này gai đâm người quá. Mạnh nha, em nhìn cho kỹ vào. Cẩn thận tay đừng để bị xước, cả mắt nữa. Tuyệt đối đừng có nhìn sót đấy. Nếu mà tìm thấy thật thì chị em mình phát tài rồi. Tìm thấy rồi, em muốn ăn 10 cái kẹo sữa thỏ trắng. Ồ không đúng, em muốn ăn 20 cái. Dưới đám cỏ này toàn là bùn nhão. Giày vải của em ướt sũng hết rồi. Lòng bàn chân lạnh toát cả ra. Chị nói xem củ cải đỏ có khi nào chui xuống đất bùn rồi không? Khoan đã, mùi này không đúng. Không phải mùi nhân sâm, mà là một mùi hôi của gia súc. Lời vừa dứt, đống cỏ dại đột nhiên rung chuyển mạnh một cái. Ngay sau đó, một thứ gì đó xắn xịt vèo một cái, lao ra khỏi bụi cỏ. À, nó vô người kìa. Thiết trụ lập tức chắn trước mặt Mạnh Nha. Không sao đâu, không sao đâu. Để chị xem nó là cái gì nào. Nhìn kỹ lại, làm gì có yêu tinh nhân sâm nào, mà là một con thỏ rừng bị hoảng sợ. Đạp hai chân sau chạy biến đi rất nhanh. Trong chớp mắt đã chui vào khe đá biến mất dạng. Nhìn xem hai đứa bị dọa kìa. Gan còn chẳng bằng con chim cút nữa. Con thỏ này chắc là đang ngủ trưa ở đây rồi. Bị cái giọng oanh vàng của hai đứa làm cho tỉnh giấc đấy. Giang Thiết Trụ, đừng nhìn thỏ nữa. Cậu nhìn cái chỗ con thỏ vừa nằm lúc nãy ấy. Bên dưới chẳng phải đang lộ ra một cục vàng vàng sao? Thiết Trụ nhìn theo hướng đại hoàng chỉ. Mạnh Nha, em nhìn kìa. Có phải là cái thứ có râu dài đó không chị? Là nó, chính là nó. Cái củ cải cay đã làm em vấp ngã. Điên rồi, trúng mánh rồi. Nhà họ Giang sắp phát tài to rồi. Mạnh Nha mau nhìn xem. Lần này chúng ta thực sự vớ được núi vàng rồi. Nhìn xem, rễ của nó không bị đứt một sợi nào luôn. Chúng ta phát tài rồi. Nhà họ Giang chúng ta lần này thực sự sắp phát lên rồi. Thế thì chúng ta có thể mua thật nhiều kẹo sữa thỏ trắng rồi hả? Còn có thể mua xương thịt cho đại hoàng nữa. Bố mà thấy bảo bối này, chắc chắn sẽ không chỉ nằm vườn ra đó suốt ngày nữa đâu. Bố sẽ mặc quần áo mới, rồi dắt chúng ta đi khoe khắp công xã. Trên đường về làng, dáng đi của hai chị em lại một lần nữa trở nên hống hách. Tiếp tập trước, sau khi hai chị em tìm thấy nhân sâm, hung hổ quay về làng. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Tránh ra mau. Ngỗng hay chó gì cũng tránh hết ra cho tôi. Nhà chúng ta sắp lên đời rồi. Kẻ nào cản đường đều sẽ bị hào quang của vàng đánh bay hết. Mạnh Nha, điềm tĩnh chút coi. Bây giờ chúng ta là thân phận gì rồi? Chúng ta là những người đang mang theo cả núi vàng đó. Sau này kẹo hoa của nhà bác Vương đầu làng, chúng ta phải mua theo cân. Hiểu chưa? Ôi chao chao chao. Kẹo hoa quả với kẹo sữa thỏ trắng. Mạnh Nha em đây sẽ ăn theo cân luôn. Sướng rơn cả người, sướng rơn cả người luôn. Đúng rồi, chính là cái cảm giác này. Bản Uông đời này chưa bao giờ được nở mày nở mặt thế này. Sau này trong bát cơm của bản Uông mà không có 2 miếng sườn lớn, thì bản Uông đây chẳng thèm nhìn lấy một cái. Đây mới đúng là cuộc sống mà loài chó nên tận hưởng chứ. Trong sân nhỏ nhà họ Giang, mẹ họ Giang đang lẩm bẩm mắng mỏ, đợi hai cái đứa kia về, xem bà đây xử lý thế nào. Thế nhưng cánh cổng lại bị Thiết Trụ đá phăng ra. Hay lắm, hai đứa bay còn dám vác mặt về à? Còn dám đá cửa nữa hả?
Giang Thiết Trụ, mẹ thấy con ngứa ra rồi đấy. Muốn để bà đây cho con một trận ra trò phải không? Mẹ đang bận đấy à? Giật cái quần này trông hăng hái thế. Dùng thêm chút sức đi. Không thì cái mùi tỏi đó đến sang năm cũng chẳng tan hết được đâu. Giang Thiết Trụ, ở nhà bà nội cả mà ngỡ mình ngồi ngai vàng rồi phỏng. Con vừa nói cái gì với mẹ đấy? Mẹ ơi, chị con là đang khen mẹ siêng năng đấy ạ. Hai đứa nói xong liền nghênh ngang đi ra ngoài cổng. Mẹ họ Giang ngẩn cả người. Hai cái đứa này điên rồi hay là bị ma nhập thế không biết. Ông Vương ở đầu làng từ xa nhìn thấy hai bóng người đang thong dong lượn lờ đi tới. Chẳng phải Thiết Trụ và Mạnh Nha đây sao? Nghe bảo hai ngày này chạy sang nhà bà nội cả lánh nạn rồi mà. Ông Vương ơi, đừng có dùng cái nhìn cũ mà đánh giá người khác chứ. Lánh nạn, con và Mạnh Nha mà cần phải lánh nạn sao? Đúng vậy đó ạ. Ông Mao ơi, cái tẩu thuốc đó của ông đến lúc nên thay rồi đấy. Đợi đến ngày mai, chị con mua sườn lớn cho cả nhà mình. Mùi thơm đó có thể bay xa 3 dặm luôn. Phun cho cái mùi thuốc lá của ông chẳng còn chút vị gì nữa. Hai chị em dưới sự chú ý của hơn nửa cái làng cứ thế đi vòng quanh làng một vòng thật lớn, rồi mới thong thả lượn lờ đến sân sau nhà mình lần thứ hai, ngay dưới chân tường. Lúc này, bố họ Giang đang vịn vào bức tường đất cũ. Ion Lay bước ra từ nhà vệ sinh. Bố đang đi ngoài đấy à? Thiết Trụ, Mạnh Nha, mau đỡ bố một tay, chân bố. Chân bố bủn rủn hết rồi. Bố cứ tự vịn lấy đi ạ. Bọn con bây giờ đang bận lắm, chị ơi. Đi thôi, chúng mình lại ra cửa hàng tạp hóa đầu làng lượn lờ chút đi. Xem chỗ bác Vương có kẹo sữa mới về không. Mẹ họ Giang nghe thấy động tĩnh này, tức đến mức đỉnh đầu muốn bốc khói luôn. Chạy huỳnh huỵch ra, hai đứa kia đứng lại cho mẹ. Này bà Giang ơi, con gái bà có chí khí thật đấy. 3 lần đi ngang qua cửa mà không vào. Đây là định bắt chước đại vụ đấy à? Bắt chước cái nỗi gì? Hôm nay mà nó dám bước chân vào cái cửa này, tôi nhất định phải đánh cho nó chừa mới thôi. Hành động này của hai chị em lập tức khơi dậy sự tò mò của mọi người. Di Lý giớn cổ hỏi, Thiết Trụ à, trong túi cháu rốt cuộc là bảo bối gì thế? Che đậy kỹ càng như vậy, đến một cái liếc nhìn cũng không cho. Có phải ở nhà bà nội cháu nhặt được vàng của địa chủ chôn ngày xưa không? Thiết Trụ, nói thật cho mấy chú biết đi. Dù chỉ là một hạt vàng nhỏ, chúng ta cũng được ké chút vận may. Này ông Vương, Di Lý, mọi người đừng có hỏi han linh tinh nữa. Chị cháu bảo rồi, giá trị của tụi cháu bây giờ ấy à. Sau này kẹo sữa thỏ trắng phải ăn theo cân, kẹo hoa quả phải giải đầy giường. Mọi người có hiểu thế nào là sướng dương không? Bà con bị hai chị em nói cho ngơ ngác cả người. Trong lòng ai nấy đều bứt rứt như mèo cào. Đúng lúc này, mẹ họ Giang cũng đi tới. Hai cái đứa này đúng là muốn làm loạn rồi. Xem hôm nay mẹ có chị hai đứa không? Mẹ, bỏ cái gậy này xuống đã. Chúng ta nói chuyện chính sự. Mẹ muốn đánh một gậy này cho hả giận, hay là muốn nhà họ Giang chúng ta từ nay về sau bữa nào cũng có thịt kho tàu, thì cái đầu nhà con ấy để mẹ vụt cho một trận rồi tính tiếp. Thiết Trụ thấy mẹ nguôi giận đôi chút, nhìn Mạnh Nha một cái, sau đó lôi từ trong túi ra củ nhân sâm nhặt được ở trong núi sâu,